Nếu bạn bị kẹt dưới nước, cơ thể cuối cùng sẽ dùng hết oxy trong máu, nhưng sau khoảng 1 phút, lồng ngực bạn siết chặt và phản xạ thở hổn hển, buộc bạn phải hít vào. Nước tràn vào phổi, khiến bạn ngạt thở ngay lập tức. Cơ thể bạn quẫy đạp dữ dội, cố gắng ngoi lên mặt nước, nhưng chỉ trong vài giây, não bắt đầu tắt dần, rồi cơ thể ngừng chống cự, bạn sẽ cảm thấy bình yên khi mất ý thức. Và chỉ sau vài phút không có không khí, não bị tổn thương nghiêm trọng cho đến khi bạn tan biến vào đáy sâu. Cơ thể bạn trôi nổi vô trọng lượng trong vực thẳm.